cuộc sống, bạn phát hiện ra những người tử tế thường chơi với người tử tế. Nếu một người làm việc quảng bình lỗi lạc, kính giả yêu trẻ, thì bạn bè thân thiết của anh ta cũng sẽ có những phẩm chất như vậy. Còn những người hay lườn lẹo, nếu có lừa thì chỉ lừa được người ta một lần mà thôi. Còn lại, vây quanh họ là một phường lườn lẹo. Giống như câu nói, gió tầng nào gặp mây tầng đó. Bạn có khí chất như thế nào sẽ thu hút được những người như thế. Có một chàng trai trẻ đi mua bát. Anh ta nhấc đại một chiếc bát lên và cụm nó với những chiếc bát khác trong quán. Cứ như vậy, anh ta gần như đã làm thế với tất cả các bát trong quán, nhưng lại không ưng ý chiếc nào. Ông chủ bán hàng không hiểu tại sao anh ta lại cụm hai chiếc bát vào nhau. Anh ta nói, nếu phát ra âm thanh lành lành vui tai thì chắc chắn là bát tốt. Ông chủ nghe thấy thế liền đưa cho anh ấy một chiếc bát, mỉm cười nói, cậu thử cầm chiếc bát này thử xem, chắc chắn sẽ chọn được chiếc bát mà cậu muốn. Chàng trai trẻ nghe lời làm theo. Kết quả, chiếc bát nào cũng phát ra âm thanh lành lành vui tai. Anh ta không hiểu nhìn ông chủ lại mỉm cười. Chiếc bát ban đầu cậu chọn để đi thử là hàng loại 3. Nếu dùng nó để thử thì chỉ có thể phát ra âm thanh trầm đục. Nếu muốn một chiếc bát tốt, trước tiên phải chắc chắn rằng trong tay cậu cũng là một chiếc bát tốt. Bài học số 1. Người với người cũng như vậy. Bạn là người như thế nào, quyết định bạn sẽ gặp người như thế đó. Có người nói, muốn biết một người có thể đi bao xa, hãy nhìn xem người đồng hành với anh ta là ai. Đừng bao giờ coi thường sức mạnh của mưa dầm thấm đất. Con người được tạo ra cũng nhờ sức mạnh này. Nếu bạn muốn làm một người tốt, vậy thì hãy trở thành đồng đội với người tốt. Nếu muốn trở thành người xuất sắc, vậy thì hãy chơi với người xuất sắc. Có một người muốn cai thuốc lá nhưng mãi không cai được. Thế là anh ấy đến hỏi bác sĩ. Bác sĩ nghe xong không nói gì cả, trực tiếp kê cho anh ấy một đơn thuốc. Trên đơn thuốc viết, đi gặp một người bạn đã cai được thuốc, sáng, trưa, tối, mỗi buổi một lần. Anh ấy thấy thật khó hiểu, đây là cách chữa gì vậy? Bác sĩ nhìn ra nghi hoặc của anh ấy, giải thích. Nếu muốn cai thuốc lá thì không có thuốc nào hiệu quả bằng sức ảnh hưởng của thói quen sinh hoạt lành mạnh của bạn bè. Người này nửa tin nửa ngờ quay về nhà. Mấy tháng sau, anh ta đã cai thuốc thành công. Gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Người với người đều sẽ ảnh hưởng lẫn nhau. Thời gian ở chung càng dài thì sức ảnh hưởng càng lớn. Nên bạn ở cùng với ai thật sự rất quan trọng. Bài học số 2. Cuộc sống là một món quà. Nó chỉ mở ra cho những người muốn được nhận. Theo các nhà tâm lý học, bạn sống như thế nào thì vũ trụ sẽ trả lại cho bạn năng lượng tương tự như vậy. Nếu các bạn dành phần lớn thời gian để u buồn, than thân trách vận và tiêu cực, thì cuộc sống của các bạn cũng toàn là những điều như thế. Khi trút bỏ gánh nặng trong tâm trí, vận khí sẽ dễ dàng tích tụ hơn. Vì vậy, hãy dành nhiều thời gian hơn cho bản thân để tâm trí được nghỉ ngơi, thư giãn. Hãy tạo ra sự thay đổi bằng cách vận động, chơi thể thao, đi bộ, đạp xe, đọc sách, nghe nhạc, v.v. Tất cả đều có thể giúp cơ thể bạn từ không thoải mái thành dễ chịu. Tất cả đều có thể giúp bạn cảm thấy nhẹ nhàng, thoải mái. Kết quả đạt được là sự căng thẳng trong tâm sẽ biến mất, vận khí cũng sẽ dễ dàng được tích tụ. Đi đến những nơi có năng lượng của tự nhiên. Ở đó, bạn sẽ hấp thụ được tinh hoa năng lượng của thiên nhiên, tâm hồn trở nên thư thái hơn, vận khí cũng sẽ được nạp đầy. Tập trung vào niềm vui ở hiện tại. Khi chìm đắm trong những đau buồn của quá khứ hay bất an do chưa biết rõ về tương lai, chẳng những bạn không thể không tận hưởng được niềm vui của hiện tại mà còn làm cho vận khí bị giảm đi do trong tâm chỉ toàn những cảm xúc tiêu cực. Để tránh, bạn hãy tập cho mình thói quen tận hưởng những niềm vui ở hiện tại. Nhờ đó, suy nghĩ của bạn sẽ lạc quan hơn, tâm trạng càng vui vẻ thì vận khí càng tăng lên. Bài học số 3. Đừng cố đuổi theo một con ngựa, mà hãy dùng thời gian đuổi theo ngựa để trồng cỏ. Đợi đến khi xuân về hoa nở, sẽ có cả một bầy ngựa đẹp cho bạn chọn. Đừng cố nịnh bợ một người, mà hãy dùng thời gian tạm thời không có bạn đó để nâng cao năng lực của bản thân. Đến khi thời cơ chín muồi, sẽ có rất nhiều người đồng hành cùng bạn. Trau dồi cho bản thân có tác dụng hơn mua vui cho người khác nhiều. Bản thân là cây ngô đồng thì phượng hoàng mới đậu lại. Bản thân là biển cả
thì trăm sông mới đổ về. Muốn gặp người xuất sắc, bạn cũng phải biến mình trở nên xuất sắc. Có một nhà sáng lập từng chia sẻ kinh nghiệm của mình. Thời gian học đại học, anh ấy rất có hứng thú với thương mại điện tử. Khi tham gia các hoạt động sự kiện, anh ấy có quen biết với một vài người có địa vị. Sau khi tốt nghiệp, anh ấy quyết định tự khởi nghiệp, tràn đầy tự tin liên lạc với những người có địa vị đó, nhưng không được hồi đáp. Anh ấy chỉ có thể tự học hỏi, không ngừng thử nghiệm, từng bước ghi dấu ấn. Cuối cùng cũng có đôi chút thành tựu. Sau này, người tìm đến anh ấy đàm phán hợp tác nhiều vô kể, trong đó có người địa vị năm đó. Người xuất sắc sẽ gặp được người xuất sắc hơn. Bản thân giỏi thì mới gặp được người khác giỏi. Cuộc đời của bạn như thế nào có quan hệ rất nhiều với những người quanh bạn. Ở cùng người tràn đầy ánh sáng, lòng bạn sẽ không bao giờ tăm tối. Ở cùng người có chí tiến thủ, bạn sẽ không bao giờ bị lạc hậu. Ở cùng người hào phóng, bạn cũng sẽ không nhỏ nhen. Ở cùng người sáng suốt, khi gặp chuyện, bạn sẽ không cảm thấy hoang mang. Bạn là người như thế nào thì sẽ gặp người như thế đó. Đời người quý giá, nhất định hãy biến mình trở nên xuất sắc và đi cùng người xuất sắc. Bài học số 4. Cách đánh bại đối thủ. Có một cậu thư sinh đến hỏi thầy giáo của anh rằng: làm thế nào để đánh bại đối thủ của mình? Vị thầy giáo mỉm cười, sau đó liền dùng một nhành cây vạch xuống đất một đường thẳng. Thầy nói: còn hãy làm cách nào khiến cho đường thẳng này ngắn lại mà không xóa nó? Trả lời được thì hãy đến tìm ta. Thư sinh về nhà với bài toán của thầy giáo trong đầu. Cậu nghĩ mãi nhưng cũng không biết làm cách nào khiến đường thẳng kia ngắn lại mà không xóa bớt nó đi. Rõ ràng là một yêu cầu vô lý. Hết 3 ngày mà không tìm ra đáp án, cậu bèn đến gõ cửa nhà thầy giáo một lần nữa. Thư sinh nói: thưa thầy, con không biết làm cách nào khiến đường kẻ này ngắn đi cả. Vị thầy giáo mỉm cười, sau đó lại dùng một nhánh cây khác nhẹ nhàng vẽ một đường thẳng song song với đường kia nhưng dài hơn đường thẳng cũ một tấc. Đoạn mỉm cười: con xem, chẳng phải là đường thẳng cũ đã ngắn hơn so với đường thẳng mới rồi sao? Thầy nhẹ nhàng giải thích: đối thủ của con chính là đường thẳng ban đầu. Con không có cách nào khiến cho trở nên tồi tệ hơn. Con chỉ có một cách duy nhất, đó là khiến cho bản thân con trở nên xuất sắc hơn. Đừng quan tâm đối thủ của mình ngắn hay dài, hãy cứ trở thành đường thẳng dài nhất. Đến lúc ấy, chẳng có ai có thể đánh bại được con. Trong cuộc sống cũng như vậy. Đôi khi chúng ta luôn nhìn vào những thành công của người khác và mong ước, oán hận hoặc ghen tị. Chúng ta không thể mong chờ đối thủ bước lùi để kém cỏi hơn chúng ta, mà chỉ có cách tự nỗ lực để trở nên giỏi giang hơn, bản lĩnh hơn đối thủ. Do vậy, thay vì hy vọng người khác thất bại, gục ngã, thì chính mình hãy đứng dậy, luôn kiên cường tiến nhanh về phía trước, luôn nỗ lực để bản thân vượt trội hơn và càng vượt trội hơn người khác.